cháu đứng đây à? Vâng. Để xong xuôi mọi việc thì cháu mới đưa vợ cháu xuống đây để gặp ân nhân của cháu. Thế là cảm ơn. Nhà bà nhé. Nhũ à? Nhà bố sao? Bố bé, bố bé. Để em bé lại nhớ nhá. Bố bé em bé lại ở bà nhé. Có chào mẹ. Em bé cho bà. Vâng. Em bé đi mua kẹo á. Bà bé đi, em bé đi mua kẹo nhé. Đừng mua túi không, cái bà lại sờ rồi. Không sờ rồi. Con hôm nay đi đâu? Vợ chồng con đang tính là đưa con lên cho bố mẹ trong 2 hôm. Khoảng 2 hôm. Vợ chồng con đi ra ngoài kia để tìm vào cái nhà của cái bác đấy trước cứu con ấy. Vợ chồng con xuống đấy xong là gặp xong là cảm ơn họ thứ. Để trước con về cứu vội quá. Đi 2 ngày đấy mẹ. Đi đây ngày đó. Mẹ giúp con cho em bé nhé. Ở đây với bà nhá. Em bé bà thấy mày mới nhớ thôi. Chứ nó có phải nó không nhớ đâu. Đi ăn kẹo. Đi bà bé đi mua Bà kẹo. đi lấy tiền một chút. Bây Ở giờ với bà nhé. nhớ thôi. Nó nhớ mày á. Không nhớ rồi, đi đâu không nhớ mà. Mà thấy mẹ thì mình nhớ rồi. Nó có phải nó không nhớ đâu. Vợ chồng con định bây giờ đang dự định là đi ra ngoài đấy, đi ngoài cái nhà của cái bác kia để cảm ơn họ. Con quên đi. Để em bé về cho bố mẹ chồng ngoài đi. Theo bà đi, sao tự nhiên đi theo bà đấy nhỉ? Về nhà ở thì ông lụt chữ cho ăn nhá. Không thích chào bà một tí nào nhỉ? Ở với bà nhá, bye bye ạ, bye bye bố đi. Chưa, bắt con rồi mà bắt sao nhớ thế nhỉ? Thì nó Bác có không điện. mà. Bye bye nhá. Bye bye nhá. Bye bye. Thế đi đùa. Mày khai rủ cho. Bye bye. Không nữa. Ô về đi một tí về. Đi đến em bé không đi. Đi nó nắp bụng bao mà. Đi bố bà đi ra con ngang đi. Bạn đi một kẹo nhá. Nhà của bác một con nhá, mày đi theo không về rồi. Của bác đi theo kẹo. Bên dưới này nóng nhỉ? Chết oi lúc nóng thế. Sắp đến rồi đấy. Này chú ơi, lại trong đi. Đây là gì? Chào chú Thích Hà. Chú ơi chào cháu hỏi à? Vâng. Cháu đứng đây à? Vâng. Cháu nãy hơi nước. Vâng. Về đường xa thế này cháu nhỉ? Vâng, đường đi xa. Nước nha. Vâng. Thế cháu biết nhà bác ở đấy. Vẫn nhớ đường vào nhà chú mà. Dạ. Thế nhớ được thì có độ ba sợ không biết thì làm công chuyện cho bác cho chú. Thì hôm đấy chú cứu cháu về thì điện thoại cháu rơi xuống biển rồi. Dạ. Nên là không có điện thoại để Thế lấy số của chú. mà chú cũng không nhớ đến mà lấy số cho cháu. Mà cháu vẫn nhớ đường mà. Đấy là có độ. Từ ngoài kia đi vào trong này thì cũng đường cũng dễ đi. Cháu cũng Đúng là sao đấy rồi.
và về có rồi nên nhà chú chơi được rồi. Thế nữa thì cháu ạ. Thế cái hôm đấy cháu chú không biết là cháu đâu, còn nữa là thế đang đi với hai bố con ấy là đi cầm cá thì thuyền mà thế là thấy giữa tay là giơ vái là không biết ai thì chúng mới đánh thuyền đi vào sẽ là thế không biết ai đâu lúc đấy là lấy ra là thế là cháu bảo Rồi thì lúc đấy thì cháu cũng ngâm trong biển cũng lâu lâu rồi, cháu mệt đấy, lúc đấy mệt rồi. Cũng may là gặp chú với con gái của chú ấy. May thật đấy, phải công nhận là may, may lắm. Không là nếu mà không gặp chú là cứu anh là chắc khoảng một lúc nữa là các anh không có sức để chống chọi với sóng biển nữa rồi. Thế là chú cũng không thế là chú qua bên này thế này nhìn thấy người là của cai cái gì đấy, thấy có ba mấy là đánh thuyền đi sang lại là người thôi. Thế chú là nhảy xuống là vớt lên. Nhìn thấy là cháu bảo thôi, không phải có ai. Nhưng mà hôm đấy sóng không mạnh lắm nhỉ? Không mạnh ấy. Sóng mà mạnh là chắc cháu không phải đấy rồi. Chắc còn đấy chìm dưới là tìm thấy đâu. Là may thế này, cháu rất là may. Thế là cháu ở đây là vợ của cháu hay là gia đình người đấy? Đây là vợ cháu đúng không ạ? Vợ cháu à? Thế là không biết nói à? Vợ cháu không nói chuyện được nữa. Thì từ hôm cháu về đến giờ thì cháu về cháu cũng kể cho vợ cháu nhiều lần là vợ cháu bảo là đưa xuống đây để cảm ơn chú, mà về nhà thì cháu cũng nhiều việc quá, cháu còn đang đi nhờ công an để điều tra cái vụ mà cháu bị họ đẩy cháu xuống biển ấy. Thì cũng bây giờ giải quyết xong hết rồi, cái người làm cái chuyện đấy thì công an bắt hết rồi. Để xong xuôi mọi việc thì cháu mới đưa vợ cháu xuống đây để gặp ân nhân của cháu. Thế là cảm ơn. Đấy cũng chẳng có gì ngoài lời cảm ơn thôi chú ạ. Cháu cũng thật sự là rất là biết ơn với chú. May mà có chú cứ giúp cháu thì nay cháu mới được ngồi đây đấy. Nếu không giờ này không biết là chuyện gì nữa có xảy ra nữa. Cũng may cháu ạ. May cũng đấy chú cũng đi, nếu không đi là chắc là không có cháu ở đây rồi. Đấy. Công nhận là chắc là duyên số của chú cháu mình thôi. Đấy, duyên số đấy. Muốn gặp ấy. Vì cháu ở ngoài biển đây bây giờ bị rơi xuống biển như thế thì một mình ở dưới biển khơi này, bây giờ nếu chỉ cần chậm vài phút thôi có khi là chuyện nó sẽ rẽ ra đường hướng khác rồi. Đúng rồi. Mà đúng lúc như thế là gặp đúng cái tàu cái dịch của chú đấy. May thật mà chú cũng phát hiện nhanh. Đấy. Chú cũng đi nhiều đi làm đấy, đi làm cá đấy, quăng cái đấy là đi thuyền nhiều là đấy cũng cứu hơi nhiều người đấy. Vâng. Có người là người khác rồi, nghe cũng thế là cũng đi là rơi là mình phải đi giúp. Vâng. Thì lúc đấy thì cháu chìm ở giữa cái biển nước mênh mông này, cháu nhìn thấy cái tàu ở xa xa kia cũng không có sức để gọi mấy rồi. Chỉ biết là cố gắng dùng một chút sức lực của mình là cố ngoi lên để vẫy tay thật đấy thôi. Lúc đấy là thật sự là cái lúc mà chú vớt cháu được lên thuyền đó là lúc đấy cháu sắp gọi là không nhận ra là mình đã được cứu hay chưa. Lúc đấy là như kiểu sắp bị mê man rồi, mệt quá. Thế cháu là còn đấy còn cứu lên là còn nôn mà đại cái còn nôn ra nước mới thế mới nói được đấy. Lúc đấy là mệt lắm rồi, cũng uống thì cũng được khá đấy, nhưng mà vẫn còn gọi là vẫn chống chọi được. Cũng may, thật sự là may. Lúc đấy nếu còn sợ, nếu còn chờ tầm vài phút nữa, 2-3 phút nữa là chắc là không được đấy. Cháu lúc đấy cháu đuối là sợ cháu còn chìm ấy. Đấy. Bởi vì nghĩ lại cái cảnh đấy cháu thấy sợ lắm. Thật sự là cái số là nó không chết đâu cháu ạ. Nó mai rồi, ví dụ nó có số ra ấy, nó đã uống rồi gặp, có một thiếu. Thế nếu mà là số mình ngắn ấy thì cả đi có ai số cũng ai gặp đâu, không ai cứu được. Số mình còn dài này thì cháu ai nào mà đi sẽ có một thiếu ra. Cháu về nhà cháu mới nói chuyện tâm sự với vợ, và cháu vợ chồng cháu nói chuyện thôi, và chắc vợ chồng sống cũng có đức để sống tốt với mọi người, cho nên là mình cũng hay giúp đỡ mọi người nhiều ấy, cho nên là cái lúc hoạn nạn thì chắc là mình cũng nhờ cái phúc của mình tạo ra đấy, mình mới may mắn thế. Thì mới gặp lúc khổ lúc hoạn nạn thì gặp người khác nó giúp mình đấy. Cháu nghĩ thế, nói với vợ cháu nên cháu bảo là
cố gắng làm sao thu xếp thời gian là xuống đây thăm chú xong rồi là cảm ơn chú. Cái gì thế là chơi được rồi cháu. Hôm nay thì vợ chồng cháu xuống chơi thì cháu cũng không chuẩn bị được quà gì. Cháu cũng có một ít quà gửi gia đình chú thôi, coi như là thay lời cảm ơn của cháu. Cháu ạ, ơi lấy quà gì về chú làm gì? Vâng. Ở trong này cháu có 300 mật ong rừng, Vâng, thế à? 300 mật ong rừng với một quả mít nho nhỏ nữa. Rồi cháu cũng chẳng biết chuẩn bị gì đâu, với lại một chút đồ cháu ở trên quê xuống. Cháu nhá. Vâng. Cảm ơn chú nhiều nhé. Cháu thì ở trên quê thì cháu bác không chuẩn bị được cái gì. Thế cháu là lấy quà nhiều cho chú nhiều quá. Vâng, một cháu nhá. Một chút là tấm lòng của vợ chồng cháu thôi. Cũng may nhờ có chú cháu thì cháu bây giờ mới được như vậy đấy. Thế là chú cũng hay đi gặp nhiều chuyến mà. Đấy. Người chuyến là cũng đi gặp rồi cứ cứu anh em ở đấy. Có người khác đi cũng rơi là cũng đi cứu ra mà. Thế con gái của chú hôm nay đâu rồi? Hôm nay là đi vắng rồi. Vâng. Đi xuống biển. Đi xuống biển đi xem rồi đấy. Tiếc quá nhỉ, cháu cũng xuống đây không gặp con gái chú. Chính ta là con gái của chú, ta có nhìn thấy cháu đầu tiên nhỉ? Đấy, cháu thấy chú bảo chứ. Thế chú gọi là chú không thấy, thế là đứa con gái bà ấy, bố ơi, kia là có người hay là cái gì đấy, giống người guitar đấy, vái thế này là trắng người, thế là đứa con gái nhìn thấy trước. Thế là chú mới đánh chuyển đi sang kia. Hôm đấy là chú cứu cháu xong đưa cháu về nhà thì lúc đấy cháu khỏe một chút rồi, đấy thấy chú nói qua nhưng mà lúc đấy cháu còn hoảng lắm, cháu còn sợ. Thế cháu hai vợ chồng hôm nay mình lên với chú ăn cơm trưa nhé. Chú ăn cơm trưa xong là đấy thì nó đang hoàng nó về. Thế chú chiêu cháu nhá, và đấy chiêu cháu và là thế ăn cái gì nhỉ, ăn cá không tép về có gì ấm không? Vợ chồng cháu á? Vâng. Không, hải sản biển thì vợ chồng cháu ăn được, không có gì đâu. Thế thì chú lại gọi con gái về lấy về. Thế chú hỏi cháu thế cháu là trước là đi ở đấy là vì đồng nghiệp Hải đấy à, là vì sao? Thật ra thì đợt đấy thì cháu với đồng nghiệp cháu đi ra biển chơi. Vâng, lúc đấy thì cháu cũng không biết là có phải đồng nghiệp cháu hại cháu hay không. Bởi vì lúc đấy ở trên cái thuyền đấy là có 4 thanh niên nữa. Vâng, 4 thanh niên nữa. Thì cháu không biết, nhưng mà bây giờ cháu biết rồi. Thì vừa rồi hôm trước mà công an nó bắt xong là cái chỗ đồng nghiệp cháu cũng khai ra hết rồi. Là 4 cái thanh niên ở trên tàu ấy là do đồng nghiệp của cháu thuê về để hại cháu ấy. Chính mấy thanh niên đấy là để cháu xuống biển. Vâng, đợt đấy thì cứu cháu xong thì cháu có nói qua cho chú biết, nhưng mà cháu cũng chưa dám chắc, bởi vì lúc đấy cháu chỉ biết là cháu đi với đồng nghiệp thôi. Bây giờ thì mọi chuyện rõ ràng hết rồi, thì cái người hại cháu thì bị bắt hết rồi. Đấy, cái chỗ đấy thì bây giờ cũng không vướng mắc gì nữa. Đấy là xong hết thì Nói chung là đồng nghiệp với nhau, làm ăn với nhau chung nhau thôi, nhưng mà chắc là trong quá trình làm ăn với nhau chắc kiểu cháu hiền thật thà ấy, thì họ cũng nổi lòng tham, mà họ cũng bày trò bày mưu ra họ hại cháu. Đấy, nhưng mà cũng tốt thôi. thế Họ hại cháu thì hại không thành thì bây giờ quả báo nó đến rồi. Đấy, họ làm thì họ chịu thôi. thế nhỉ, cháu mà hèn thế nghe thì cũng làm cái đấy nhỉ. Cháu không ngờ đấy, cái lúc lên thuyền cùng với đồng nghiệp thì cháu cứ tưởng là cái thuyền đấy là do đồng nghiệp cháu thuê, xong là chắc là đi chung thuyền đi, cháu có biết đâu, cũng đông người đấy, cháu cũng không để ý, chỉ mới lên được một lúc thôi mà, được một lúc, tàu vừa mới đi, còn chưa được một đoạn ấy, chưa xa đâu, xong rồi đang ngồi ở chỗ đầu bên cạnh thuyền ấy, ngồi đấy đang ngắm biển, đang ngồi uống nước, tự nhiên có người nó từ đằng sau đẩy cháu, thế là không may rơi xuống biển. Thế là cháu lúc đấy không biết gì đâu nhỉ.
Chỉ biết dùng vẫy dưới biển thôi, Thế không biết làm thế nào. Bơi thì biết thế nào mà bơi, rộng lắm, không định hướng được luôn. Rơi xuống nước đấy là nhìn thì thấy ở bên xa xa thấy có bờ biển xa xa kia, nhưng mà nhìn xa lắm, không bơi được đến đâu. sâu nữa. Còn vừa phải bơi vừa phải tránh cái sóng biển nữa, lâu lâu có một đợt sóng nó mạnh mạnh đi, nó quật cho cũng mệt, mà may quá về sau cũng không có sức lực để mà bơi nữa, thì về sau thì cũng sắp đuối rồi, thì may quá thì có tàu thì cũng đến, nhưng cháu lên thì Đấy là cũng may là chú cũng đấy, ví dụ con đánh như thấy đấy, vâng. thế mới xuống đấy mới đánh xong rồi cứu đấy cứu cháu. Vâng. Đó chú cứ đừng hỏi chú là nhiều cái gì ấy, như là mới đi lên tầng biển đấy. Cháu á, thật ra thì cháu cũng là bác sĩ, vâng, thì cháu cũng mở một cái phòng khám tư nhân này. Thì cái bạn của cháu đấy là cái người hại cháu ấy là làm ăn là chung vốn với cháu. Đấy, cái người mà lên thuyền mà thuê người đẩy cháu xuống biển ấy. Thế xong là hôm đấy thì anh em một cháu thì rủ nhau là bảo là đi xem trang thiết bị y tế để mua thêm về để phục vụ phòng khám ấy. Thì không biết thế nào là đang đi trên đường thì cái thằng bạn của cháu là rủ cháu bạn đi xuống biển chơi, và đi đấy chơi xong là mấy vòng về là mới đi mua đồ. Thế cháu thì cũng thật thà thôi, thì mấy khi gọi là bạn bè rồi đi chơi với nhau ấy, thế là nghe lời là đi theo. Thế chắc là bạn của cháu ấy chắc nó cũng muốn là hại cho cháu đấy, như thế đấy. Đấy thì cháu mới, bây giờ cháu mới nghĩ ra là đúng là bạn của cháu là nó có ý đồ như thế, thì nó mới rủ cháu đi thôi, mà tội cho cháu là mỗi cái chỗ cháu thật thà quá, biết thế cháu không nhận lời, chứ bảo là đi thẳng chỗ xem trang thiết bị y tế luôn thì chắc không có chuyện đấy. Nhưng mà cháu nghĩ là nếu mà không đi ra biển kiểu gì trong chuyến đi đấy, kiểu gì chắc thằng bạn cháu nó cũng sẽ dở trò khác, Đúng nó rồi, sẽ bày mưu khác để hại cháu đấy, bởi vì nó đã tính toán hết rồi. cái chuyến này nó nếu cháu không nghe nó vào biển đấy, nó lại đi nó lại hại cái chỗ khác đấy. Bởi vì Thế. hôm trước đấy, cách đến 1-2 hôm ở nhà cháu thì cháu cũng đã bị mấy đối tượng là hại cháu rồi. Đấy thì ra thì chính là cái thằng bạn của cháu nó thuê người làm thôi, vì công an bắt thì nó khai hết rồi, khai ra hết rồi, bây giờ thì rõ ràng hết. Thế bây giờ cháu về từ bây giờ đấy phải bạn người tốt cũng dùng phải nghiên cứu phải tính sau ấy. Vâng. Thế là Cháu bây giờ khác đây là hại nữa là khổ đấy. Đó. cháu bây giờ cháu coi như là được một bài học đắt giá, rồi giờ cháu cũng rút kinh nghiệm thôi. Chọn đồng nghiệp làm ăn với nhau thì cũng phải xem người, tính cách rồi là cái con người ta có tốt không thì mình mới làm ăn với nhau được. Có người mà nói thì tốt, vợ trong vùng nó có nhìn thấy đâu cháu à? Đấy. Có người như thế đấy. Vâng. Thì chỗ bạn của cháu kia thì có hai ông bạn cơ, Yeah. làm ăn chung nhau. Hai ông bạn đấy lúc đầu thì cũng cùng làm bác sĩ với nhau thì cũng thấy tốt mà, không thấy làm sao đâu. 1-2 năm đầu làm ăn với nhau tốt, nhưng mà về sau thì càng ngày càng bắt đầu thấy phân biệt, rồi là tị nạnh công việc, rồi là cái phần tiền lãi của phòng khám của cháu bắt đầu là có vấn đề. Ngày trước thì doanh thu nó cũng đều đều, bây giờ thì về sau càng về sau lại càng thấy hao hụt đi. Hóa ra là đồng nghiệp của cháu nó ghi khống cái chỗ cái tiền của phòng khám ấy, tiền chung ấy, là ghi khống vào, xong là rút một phần vốn đi để lấy về để tiêu cho cá nhân đấy, kiểu như thế đấy. Là cứ hàng tháng hàng năm là cứ lấy sổ về làm sổ với nhau thì toàn thấy lỗ, có lúc thì lỗ, lúc thì hòa vốn, có lúc thì phải cũng chỉ được một ít lãi lời thôi, cũng chẳng được bao nhiêu. Thì cháu cũng nghi ngờ dần xong mãi về sau là cũng bị lộ dần đi, xong rồi chắc là họ cũng sợ cháu phát hiện ra nên nó mới bày trò là trừ khử cháu thôi. Nhưng mà người ông trời nó cũng có mắt cơ, cái người tốt thì thường thường nó không kết cục nó không được như cái người muốn hại mình, không mong muốn đâu. Đúng, người cháu đấy, cháu nghĩ là đúng đấy. Vâng, bây giờ thì Người tốt là cái gì cũng có người sẽ cứu mình mà. vâng, Không bao giờ nó từ vong từ đấy được. vâng, đúng rồi. Đấy. Dễ. Đấy thì bây giờ đấy, chỗ đồng nghiệp bây giờ thì bị bắt giữ rồi, công an người ta xử lý rồi. Còn cái chỗ phòng khám bây giờ cũng là của cháu rồi, là không có vốn chung của hai người kia nữa. Hai người kia bây giờ là nhốt rồi thì coi như là mất hết quyền lợi ở cái chỗ phòng khám rồi. Rồi toàn quyền phòng khám là của cháu.
Chú chúc là hai vợ cháu nhé, chúc sức khỏe hai vợ cháu. Xong là có cái rồi đấy là cái mai cháu ạ, không sợ đâu. Này thế là một liệm nước là chú nấu cơm cho hai cháu với chú ăn cơm bữa cơm. Thế hôm nay vợ chồng cháu xuống thì làm phiền chú. Ôi, có gì rồi cháu ạ, mỗi khi đến nhà chú chơi thăm chú. Thế là đấy một liệm nước theo là chú gọi đứa con gái em lấy Gọi con gái về thì vâng, con gái em lấy tài sản về làm bữa cơm với hai vợ chồng cháu chú ăn cơm. thế thì cháu cảm ơn. Sau là cơm xong nhá thì nghỉ một lúc nữa là đấy đối chú lại đi xuống biển, chú đưa hai vợ chồng cháu đi xuống biển chơi. Xem biển. Thế thì tốt quá. Cháu đang tính bảo là xuống thăm chú xong là vợ chồng cháu cũng ra bãi biển chơi tí. Là đấy thì chú đưa đi xem biển. Cảm ơn chú. Thế hai vợ chồng cháu ngồi đây nữa nhé. Chú đi nấu cơm á. Này cháu đến làm phiền chú nhá. Không sao đâu. Vâng. Này vợ chồng mình đến làm phiền chú đấy, mà chú nhiệt tình hơn là tốt. Không may là có chú giúp anh ấy, thì anh mới ở bên vợ đấy. Ở đây ăn cơm xong rồi tí nữa chú đưa vợ chồng mình đi ra biển chơi này. Ra biển chơi một lúc xong rồi chắc cũng đi chơi mấy chỗ nữa xong mới về. Bỏ công là tiện là cũng đưa vợ đi chơi đi du lịch luôn. Sao đó thời gian thì mình cũng thu xếp được, mình cũng bảo với ông bà là mình đi 2 ngày, đi là bỏ công bỏ chuyến thì đi du lịch luôn đấy, vậy này. Đấy, đi nữa đi ra kia phải là. Cái kia đi được 2 người thôi. Ở dưới chân này này, đánh công suất vào đây đâu. Đây này, ghê lắm. Cái đồ. Ngoài kia sâu lắm, nước sóng nó hơi mạnh thì nha, cái nước biển mạnh nhá. Nào đây trọng đây, cháu đi bơi kìa. Thấy không? Kìa, lô. Đây đây. Nước biển mạnh quá. Đây, đâu đây? Đây. Lặn xuống coi nào. Chưa chưa? Giờ để cho cano kìa. Thấy không? Thứ này. Tí nữa Trời. đi sang bên trên kia. Đăng ký đấy mà một chuyến. Có thử đi cano. Nào. Từ từ. Rồi, thử đi chưa đó. Hết ơi rồi. Rồi đấy. Con kéo rồi chân đi. Xong nó đập cho. Con chỉ lấy chân đấy. Ông ở sao? Biết ngứa. Vì Ngứa đấy nhỉ, con gì nhỉ? Lên trên chỗ bờ thì mình cát nóng thì lại xuống đây tắm.
mặn không? Lấy cục nhỏ nhỏ thôi. Sáng sớm thì mát nhỉ? Đầu tiên đi biển có sợ không? Sợ à? Nó cũng giống như mình tắm sông suối ở nhà mà. Và đây nó có sóng có biển. Lâu lắm rồi anh không xuống biển đấy. Lâu rồi đi. Đây anh bảo mặc cái váy kia. Anh mua cho cái váy để trên kia, mặc váy dễ chịu. Lắm mặc à? Mặc váy mà đi biển nó mới thoải mái. Cái khăn này vợ đẹp hơn nha. Cái bên này làm to quá. Có cái con gì đâu. Mấy cái vỏ con ngao nữa. Đây này. Trong cát nó nhiều lắm. Tao phải cái này sâu hơn. Cái này sâu hơn.
không biết là thịt con gì. Ở bên này sạch hơn bên kia nhỉ? Ở bên kia đấy đủ. Cái này giống cái gì ấy nhỉ? Ngồi đây cho mát. Đây nước sạch rồi đấy. Cái này là cái gì? Hay thế này. Cái biển đó là rất dặn ra này. Kiểu là gần gần về chiều ấy, sóng nó mạnh dần đấy. Ở đây cảnh đẹp quá. Em ngồi đây chờ anh chạy đi lấy điện thoại của anh về chụp mấy tấm hình kỷ niệm đó nhé. Ngồi đây chờ nhé. Ở đây. Trên có cái đề Biết rồi. Ôi, lần đi tao rồi. Ôi, cho một cây bốc mặt. Không tiền chị gái ơi. Cháu bò thì ra. Cháu bò thì đừng có. Rồi đâu? Chuyển rồi, một cây 20k. 2 cây Đấy mấy cây vào? 2 cây 30k. Cho em 2 cốc thêm cả cốc. Em ơi. Tao luôn xem anh. Ăn xem luôn. Từ trên cao nhìn xuống rồi, chỗ này view đẹp nhỉ. Toàn thành phố ngoài kia.
câu sau cho được câu cái tòa nhà kia. Cái này thì đứng lên trên cao cái nhìn xuống nhìn toàn cảnh cái khu thị xã thị trấn này đẹp lắm. Khu du lịch đẹp. Lâu lắm rồi anh đến đây thay đổi thật đấy. Ui dồi ôi, này. Cái đám mây đen. Đẹp chưa? Ôi ôi, mây từ dưới kia bay lên rồi. Đẹp hết à? Mát quá. Ôi kìa kìa. Không biết tự nhiên lại có nhiều mây đấy nhỉ? Chắc có mưa to sao ấy. Ôi nhưng mà gió về rồi đẹp nhờ. Cứ là mưa mình phòng thôi. Rối hết cái khu này. Đi về phòng không nhỉ? Chắc không có mã rồi đấy. Tôi được đi ngắm cảnh ở kia quá.